chắc đây là lần cuối em lên cái combo khô bò này các bác ơi. Tại vì ăn nó vừa ngon, nó vừa cuốn luôn. Người già trẻ em nhà em nhá, ăn rồi ôi không dứt được mồm đâu các bác ơi. Mà em mua rẻ chứ có đắt đâu. Em mua một cái gói như thế này chưa đến 10.000, nhưng mà với điều kiện là các bác phải mua theo combo nha. Combo 12 gói tặng thêm 3 gói là tổng là 15 gói, mà giá chỉ có hơn 100.000 một tí thôi. Thì chả tội gì mà không mua đúng không? Cứ một gói khô bò như thế này là 100g thành phẩm, tha hồ mà ăn luôn. Trời ơi, Tết nhất đến nơi rồi, cứ mua cho em những cái gói như thế này này. Đãi khách hay ở nhà ăn lai dai cũng rất là ok luôn. Mà uống thêm với một ít sinh tố lúa mạch, vắt thêm một tí chanh nữa, ôi rồi ôi phải nói là ăn đến tối luôn nha các bác ơi. Rồi em để bên góc trái đây này, bác nào muốn mua khô bò nhá, click vào mua đều hết nhá.